Có bao giờ bạn tự hỏi, liệu trên trái đất này có còn những nơi khiến ngay cả khoa học hiện đại cũng phải kinh ngạc? Không phải trong phim khoa học viễn tưởng, không phải trên một hành tinh xa xôi, mà ngay chính trên hành tinh chúng ta đang sống. Có nơi, một dòng thác đỏ như máu chảy giữa băng tuyết trắng xóa. Có nơi, mặt đất biến thành tấm gương khổng lồ phản chiếu cả bầu trời. Có hòn đảo mà cây cối mang hình dáng như đến từ thế giới ngoài hành tinh. Và cũng có một vùng đất nóng đến mức được NASA sử dụng để nghiên cứu khả năng tồn tại sự sống trên sao Hỏa. Mỗi nơi trong danh sách hôm nay đều có thật, đều đã được các nhà khoa học nghiên cứu. Nhưng cho đến khi tận mắt nhìn thấy, bạn vẫn sẽ tự hỏi, làm sao thiên nhiên có thể tạo ra những điều kỳ lạ đến như vậy? Hãy cùng bắt đầu hành trình khám phá 10 nơi kỳ lạ nhất trái đất. Top 10. Blood Falls, Nam Cực. Nếu đây là lần đầu bạn nhìn thấy nơi này, có lẽ bạn sẽ nghĩ ai đó vừa nhuộm đỏ cả một dòng sông giữa vùng băng giá. Giữa màu trắng lạnh lẽo của Nam Cực, một dòng nước đỏ thẫm không ngừng chảy ra từ sông băng Taylor. Khung cảnh ấy từng khiến những nhà thám hiểm đầu tiên vô cùng sửng sốt. Trong một thế giới phủ kín bởi băng tuyết, tại sao lại tồn tại một dòng thác mang màu sắc giống như máu? Trong nhiều năm, không ít giả thuyết kỳ lạ đã xuất hiện. Có người cho rằng đó là dấu vết của một sinh vật khổng lồ. Có người tin rằng bên dưới lớp băng đang tồn tại một hệ sinh thái chưa từng được biết đến. Sự thật lại còn thú vị hơn thế. Ẩn sâu dưới lớp băng dày hàng trăm mét là một hồ nước mặn bị cô lập suốt hàng triệu năm. Nguồn nước này chứa hàm lượng sắt rất cao. Khi trào lên bề mặt và tiếp xúc với oxy, sắt bị oxy hóa, tạo nên màu đỏ sẫm như máu. Nhưng điều khiến các nhà khoa học kinh ngạc nhất không phải màu nước, mà là trong hồ nước ấy vẫn tồn tại những vi sinh vật cổ đại sống hoàn toàn không cần ánh sáng mặt trời. Một thế giới nhỏ bé đã tồn tại âm thầm từ trước khi con người xuất hiện. Đó là lý do Blood Falls không chỉ là một kỳ quan thiên nhiên, mà còn là chiếc cửa sổ thời gian giúp chúng ta hiểu thêm về sự sống trên trái đất. Rời vùng băng giá lạnh nhất hành tinh, chúng ta sẽ đến một nơi có khung cảnh hoàn toàn trái ngược. Nơi mặt đất không hề trắng xóa, mà được phủ kín bởi hàng trăm vòng tròn đầy màu sắc. Top 9. Spotted Lake, Canada. Nhìn từ trên cao, Spotted Lake giống như hàng trăm con mắt đang lặng lẽ nhìn lên bầu trời. Mỗi mùa hè, khi nước trong hồ dần bốc hơi dưới ánh nắng, điều kỳ diệu mới bắt đầu xuất hiện. Hàng trăm vòng tròn lớn nhỏ dần hiện lên trên mặt hồ. Có vòng màu xanh, có vòng màu vàng, có vòng màu trắng, thậm chí có cả màu xanh lục và nâu sẫm. Khung cảnh ấy khiến nhiều người tin rằng đây là dấu tích của một nền văn minh cổ đại hoặc một hiện tượng chưa từng được khoa học giải thích. Nhưng câu trả lời lại nằm trong chính thành phần của hồ nước. Spotted Lake chứa hàm lượng khoáng chất cực kỳ cao, magie, canxi, natri sulfat và nhiều loại khoáng chất khác. Khi nước bốc hơi, những khoáng chất kết tinh thành từng hồ nhỏ với màu sắc khác nhau. Điều thú vị là màu sắc của chúng thay đổi theo nhiệt độ và lượng nước còn lại mỗi năm. Không có mùa hè nào hoàn toàn giống mùa hè nào. Chính vì vậy, mỗi lần nhìn xuống Spotted Lake, bạn gần như đang nhìn thấy một bức tranh mới do thiên nhiên tự vẽ. Nếu Canada khiến bạn ngạc nhiên bởi những con mắt đầy màu sắc, thì địa điểm tiếp theo sẽ khiến bạn có cảm giác mình vừa đặt chân lên một hành tinh khác. Top 8. Danakil Depression, Ethiopia. Nếu có nơi nào trên trái đất trông giống bề mặt của một hành tinh ngoài hệ mặt trời, thì đó chính là Danakil Depression. Ngay khi đặt chân đến đây, bạn sẽ nhìn thấy những hồ nước xanh phát sáng, những mảng khoáng chất màu vàng, cam và đỏ trải dài đến tận chân trời. Khói nóng liên tục bốc lên từ lòng đất, không khí nồng nặc mùi lưu huỳnh. Nhiệt độ ban ngày thường vượt quá 45 độ C. Đây là một trong những nơi nóng nhất và khắc nghiệt nhất hành tinh. Nhưng điều đáng kinh ngạc là sự sống vẫn tồn tại. Một số vi sinh vật đặc biệt có thể sống trong môi trường có tính axit cực mạnh và nhiệt độ mà phần lớn sinh vật khác không thể chịu đựng. Chính vì vậy, các nhà khoa học của NASA đã nhiều lần nghiên cứu Danakil như một mô hình để tìm hiểu khả năng tồn tại sự sống trên sao Hỏa và các hành tinh khác. Nhìn khung cảnh này,
bạn sẽ có cảm giác như đang đứng giữa một thế giới xa lạ. Nhưng tất cả đều nằm ngay trên trái đất. Top 7. Lake Natron, Tanzania. Nếu một ngày bạn nhìn thấy một chú chim đứng bất động bên bờ hồ với cơ thể cứng đờ như tượng đá, có lẽ bạn sẽ lập tức quay người bỏ chạy. Đó chính là cảm giác của rất nhiều người lần đầu nhìn thấy Lake Natron nằm ở miền Bắc Tanzania. Từ xa, mặt hồ mang màu đỏ cam rực rỡ dưới ánh mặt trời. Khung cảnh ấy đẹp đến kỳ lạ, nhưng ẩn dưới vẻ đẹp đó là một môi trường cực kỳ khắc nghiệt. Nước hồ có độ kiềm rất cao, với độ pH có thể lên tới khoảng 10,5 nhờ các khoáng chất tự nhiên hòa tan từ vùng núi lửa xung quanh. Điều kiện này không biến động vật thành đá như nhiều câu chuyện lan truyền trên mạng. Thực tế, nếu một số động vật chết trong hồ hoặc ven hồ, môi trường giàu muối và khoáng chất có thể làm chậm quá trình phân hủy, khiến chúng được bảo tồn trong trạng thái rất đặc biệt. Những bức ảnh nổi tiếng của nhiếp ảnh gia Nick Brandt từng khiến cả thế giới sửng sốt cũng xuất phát từ hiện tượng này. Thế nhưng, điều kỳ diệu là chính nơi tưởng chừng không thể có sự sống ấy lại là vườn ươm của hàng triệu con hồng hạc nhỏ. Chúng chọn Lake Natron làm nơi sinh sản vì môi trường khắc nghiệt giúp giảm đáng kể sự xuất hiện của các loài săn mồi. Rời hồ nước kỳ lạ của Tanzania, chúng ta sẽ bay qua Ấn Độ Dương đến một hòn đảo mà nhiều nhà sinh học gọi là Galapagos của Ấn Độ Dương. Top 6. Socotra, Yemen. Nếu một ngày bạn thức dậy ở nơi này, có lẽ bạn sẽ nghĩ mình vừa đáp xuống một hành tinh ngoài hệ mặt trời. Những chiếc cây với tán lá như chiếc ô khổng lồ, thân cây dày, uốn lượn, nhựa cây màu đỏ sẫm như máu. Đó là cây máu rồng, biểu tượng nổi tiếng nhất của đảo Socotra, ngoài khơi Yemen. Nhưng điều làm Socotra trở nên đặc biệt không chỉ nằm ở một loài cây. Do bị cô lập hàng triệu năm, hòn đảo này đã phát triển theo một hướng hoàn toàn riêng. Khoảng 1/3 các loài thực vật tại đây không tồn tại ở bất kỳ nơi nào khác trên trái đất. Nhiều loài bò sát, côn trùng và chim cũng là loài đặc hữu. Các nhà khoa học xem Socotra như một phòng thí nghiệm sống của quá trình tiến hóa. Mỗi bước chân trên hòn đảo này giống như đang mở từng trang của một cuốn sách lịch sử sinh học kéo dài hàng triệu năm. Không phải ngẫu nhiên mà Socotra thường xuất hiện trong các bộ phim khoa học viễn tưởng. Bởi chỉ cần nhìn khung cảnh nơi đây, bạn cũng sẽ tự hỏi, liệu đây có thực sự là trái đất? Nếu Socotra khiến bạn ngỡ ngàng vì sự sống, thì địa điểm tiếp theo sẽ khiến bạn kinh ngạc bởi một tác phẩm nghệ thuật khổng lồ do thiên nhiên tạo nên. Top 5. Salar de Uyuni, Bolivia. Hãy tưởng tượng, bạn đang bước đi giữa bầu trời, không có đường chân trời, không biết đâu là mây, đâu là mặt đất. Đó chính là cảm giác của hàng nghìn du khách khi đặt chân đến Salar de Uyuni, nằm ở phía tây nam Bolivia. Đây là cánh đồng muối lớn nhất thế giới. Vào mùa khô, nó là một biển muối trắng mênh mông kéo dài hơn 10.000 km vuông. Nhưng chỉ cần một lớp nước mỏng phủ lên bề mặt sau mùa mưa, toàn bộ nơi này lập tức biến thành chiếc gương tự nhiên lớn nhất hành tinh. Bầu trời, mây trắng, ánh bình minh, hoàng hôn, tất cả phản chiếu hoàn hảo đến mức ranh giới giữa trời và đất gần như biến mất. Không ít người lần đầu đặt chân tới đây đều mất phương hướng vì hiệu ứng thị giác đặc biệt này. Không chỉ đẹp, Salar de Uyuni còn là một trong những khu vực chứa trữ lượng lithium lớn nhất thế giới, nguồn tài nguyên quan trọng cho pin xe điện và nhiều thiết bị hiện đại. Một nơi vừa đẹp như mơ, vừa có vai trò quan trọng đối với tương lai của công nghệ. Top 4. Door to Hell, Turkmenistan. Rời cánh đồng muối trắng xóa của Bolivia, chúng ta đến với vùng sa mạc Karakum rộng lớn của Turkmenistan. Giữa vùng đất khô cằn ấy, có một hố lửa khổng lồ chưa từng tắt suốt hơn nửa thế kỷ. Người dân địa phương gọi nơi này là cổng địa ngục. Ban đêm, ánh lửa màu cam đỏ bùng lên dữ dội, hơi nóng tỏa ra hàng trăm mét. Nhìn từ trên cao, nó giống như một cánh cổng đang mở xuống lòng trái đất. Điều kỳ lạ là đây hoàn toàn không phải núi lửa. Năm 1971, trong quá trình khoan thăm dò khí đốt, mặt đất bất ngờ sụp xuống. Để tránh khí methane lan rộng, các nhà địa chất quyết định châm lửa. Họ tin rằng chỉ vài ngày sau, khí sẽ cháy hết. Nhưng không ai ngờ,
ngọn lửa ấy vẫn cháy cho đến tận ngày nay. Hơn 50 năm trôi qua, cổng địa ngục vẫn rực sáng giữa sa mạc. Rời vùng sa mạc rực lửa, chúng ta sẽ bay đến nơi khô hạn nhất hành tinh. Giữa biển cát Sahara có một cấu trúc khổng lồ, lớn đến mức chỉ các phi hành gia mới nhìn thấy trọn vẹn. Top 3. Richard Structure, Mauritania. Giữa sa mạc Sahara thuộc Mauritania xuất hiện một vòng tròn khổng lồ có đường kính gần 40 km. Nhìn từ mặt đất, bạn gần như không thể nhận ra điều gì đặc biệt. Nhưng từ ngoài không gian, nó giống hệt một con mắt khổng lồ đang mở giữa sa mạc. Chính vì thế, nó được đặt biệt danh là con mắt Sahara. Trong nhiều năm, nguồn gốc của cấu trúc này là một bí ẩn. Có người cho rằng đó là miệng thiên thạch. Có người tin đó là dấu tích của thành phố Atlantis. Ngày nay, các nhà địa chất cho rằng đây là kết quả của hàng triệu năm nâng lên và xói mòn của các lớp đá. Dù đã có lời giải thích, Richard Structure vẫn là một trong những hình ảnh kỳ lạ nhất từng được chụp từ không gian. Những vòng tròn khổng lồ giữa sa mạc đã đủ khiến bạn kinh ngạc. Địa điểm tiếp theo còn đặc biệt hơn thế. Một ngọn núi được cô lập khỏi thế giới bên ngoài suốt hàng chục triệu năm. Top 2. Pamukkale, Thổ Nhĩ Kỳ. Tại miền Tây Thổ Nhĩ Kỳ, thiên nhiên đã tạo nên một kỳ quan khiến nhiều người lầm tưởng là lâu đài phủ đầy tuyết. Đó là Pamukkale. Dòng nước khoáng nóng giàu canxi chảy liên tục qua hàng chục nghìn năm đã tạo nên những bậc thang đá vôi trắng tinh xếp tầng. Nước màu xanh ngọc phản chiếu bầu trời, tạo nên một khung cảnh đẹp như cổ tích. Pamukkale không chỉ là một thắng cảnh nổi tiếng. Từ thời La Mã cổ đại, con người đã tìm đến nơi đây để ngâm mình trong những hồ nước khoáng tự nhiên. Đến ngày nay, nó vẫn là một trong những kỳ quan thiên nhiên độc đáo nhất thế giới. Những gì bạn vừa thấy đều là những kiệt tác mà thiên nhiên tạo nên. Nhưng địa điểm cuối cùng lại giống như một thế giới hoàn toàn tách biệt khỏi phần còn lại của hành tinh. Nơi mà thời gian dường như đã dừng lại từ hàng chục triệu năm trước. Top 1. Mount Roraima, Venezuela, Brazil, Guyana. Cuối cùng, chúng ta đã đến địa điểm kỳ lạ nhất trong hành trình hôm nay. Nằm trên vùng biên giới giữa Venezuela, Brazil và Guyana, Mount Roraima sừng sững vươn cao gần 2.800 mét với phần đỉnh phẳng như một chiếc bàn khổng lồ. Nhìn từ xa, ngọn núi như đang nổi giữa biển mây. Những vách đá dựng đứng cao hàng trăm mét bao quanh bốn phía khiến nơi đây gần như tách biệt hoàn toàn với thế giới bên dưới. Các nhà khoa học cho rằng Mount Roraima là một trong những khối đá cổ nhất trên trái đất, được hình thành cách đây gần 2 tỷ năm. Sự cô lập kéo dài qua hàng chục triệu năm đã biến nơi đây thành một ốc đảo trên bầu trời. Nhiều loài thực vật ăn côn trùng, những loài ếch nhỏ cùng vô số sinh vật khác chỉ tồn tại trên đỉnh ngọn núi này và không xuất hiện ở bất kỳ nơi nào khác trên hành tinh. Điều kỳ lạ hơn nữa là khí hậu trên đỉnh núi gần như thay đổi liên tục. Chỉ trong vài phút, bạn có thể đi từ bầu trời trong xanh đến biển mây dày đặc, rồi chìm vào màn sương trắng xóa. Khung cảnh ấy khiến nhiều người có cảm giác như đang bước vào một thế giới bị thời gian lãng quên. Không phải ngẫu nhiên, Mount Roraima đã trở thành nguồn cảm hứng cho nhiều tiểu thuyết và bộ phim nổi tiếng về những vùng đất bí ẩn. Từ dòng thác đỏ như máu ở Nam Cực đến hồ nước đầy những vòng tròn kỳ lạ tại Canada, vùng đất rực màu ở Ethiopia, hòn đảo như thuộc về hành tinh khác ngoài khơi Yemen, hay ngọn núi cổ đại giữa Nam Mỹ. Mỗi địa điểm đều cho thấy thiên nhiên luôn biết cách tạo nên những điều mà con người khó có thể hình dung. Có những hiện tượng từng được xem là bí ẩn, có những nơi phải mất hàng chục năm nghiên cứu, khoa học mới tìm ra lời giải. Nhưng chính điều đó lại khiến hành tinh chúng ta trở nên hấp dẫn hơn bao giờ hết. Biết đâu, ở một nơi nào đó trên trái đất vẫn còn những vùng đất kỳ lạ mà con người chưa từng đặt chân tới. Nếu bạn yêu thích những hành trình khám phá như thế này, đừng quên nhấn đăng ký để đồng hành cùng Bạn Có Biết Không